Giúp thầy liên hệ hỏi thăm xem cô tình nguyện pháp chân giác chân tâm bây giờ có khỏe không ha? Mình lâu lắm rồi thầy cũng thấy cô giác chân tâm vào tủ kinh, cô tình nguyện giác chân tâm. Nhờ chị Tô Thị Thu Trang giúp thầy liên hệ hỏi thăm. Lâu rồi thầy cô tình nguyện giác chân tâm liên lạc để có khỏe. Thưa quý vị, hôm nay chúng ta cùng phòng 19. Quý vị lật trang 453, phòng Pháp Sư Công Đức thứ 19. Nhắc lại trang 453. Trước khi tụng thì chúng ta sẽ lật trang 14 để tụng phần mở đầu kinh. Giới hương định hương dư huệ hương giải thoát tri kiến hương quang minh vân đài biên pháp giới cung dường thập phương vô thường tôn. Nam mô hương cung dường Bồ Tát, nam mô hương cung dường Bồ Tát, nam mô hương cung dường Bồ Tát Ma Tát. Phật bảo sáng vô cùng đã từng vô lượng kiếp thành công. Đoan nghiêm thiền tòa giữa non sông sáng rực định linh phong trên trán phóng hào quang rực rỡ. Chiều soi sáu nẻo hôn mông lông hoa hình lớn nguyện tương phùng. Tiếp nối chân pháp tông xin quy nghi thường cụ Phật Đà Gia. Đệ tử chúng con chỉ thần quy nghi đảnh lễ mười phương ba đời chánh pháp tôn. Đệ tử chúng con chỉ thần quy nghi và đảnh lễ ba đời mười phương hết thảy thánh hiền tăng. Quý lạy động tam giới tôn quý mạng cùng mười phương Phật. Con nay phát nguyện rộng họ trì kinh pháp trên đền bốn ơn nặng dưới cứu khổ tam đồ.
Nếu có cái thấy nghe đều phát lòng Bồ Đề, hết một áo thân này xin qua cõi cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Pháp vi diệu rất sâu vô thường, trăm nghìn muôn đức kiếp có gặp con nay thấy nghe được họ trì. Nguyện hiệu nghĩa chân thân của Như Lai, ơn sáu muôn lời thần bảy cuốn, rộng chứa đừng vô biên nghĩa màu. Trong cổ nương cam lô rình nhuần, trong miệng chất đê hồ nhỏ mà trên bên răng ngọc trắng tuôn trả lời, trên lưỡi sen hồng phóng hào quang. Cho tạo tội hơn núi ca, chẳng nhọc diệu pháp vai bà hàng. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Pháp Hoa Hội Thượng Phật Bồ Tát. Kinh diệu pháp liên hoa phẩm pháp sư công đức thơ 19. Lúc bấy giờ Phật bảo ngài thương tín tấn Đại Bồ Tát rằng: nếu có thiện nam tử thiện nữ nhân đó trì kinh pháp hoa này, hoặc đồng hoặc tụng hoặc giải nói hoặc biên chép, người đó sẽ đặng 800 công đức nơi mắt, 1200 công đức nơi tai, 800 công đức nơi mỗi, 1200 công đức nơi lưỡi, 800 công đức nơi thân, 1200 công đức nơi ý dụng. Những công đức này trang nghiêm 6 căn đều được thân tình. Thiện nam tử và thiện nữ nhân đó nhung nhàn thân tình của cha mẹ, sinh ra thấy căm cõi tam thiên đại thiên. Trong ngoài có những núi rừng sông biển, dưới đến địa ngục ngã tỳ, trên đến cõi trời hữu đảnh. Cùng thầy thân ca chúng sanh trong đó, và nghiệp nhân duyên qua bảo chỗ sanh ra, thầy đều thấy biên ghi đó đừng thế tôn bốn tuyên lại nghĩa trên ma. Nói kể rằng nếu người trong chúng dâm tâm không sợ sệt nói kinh pháp hoa này, ông công đức đó người đó đặng 800 công đức độ thẳng nhãn cho dùng để trang nghiêm mắt kia rân thân tình man thịt cha mẹ sinh thấy cả cõi tam thiên. Trong ngoài núi Di Lâu, núi Tù Di Thiên Vi và các núi rừng khác biển lớn đường sông ngoài dưới đến ngục ngã tùy, trên đến trời hữu đảnh. Chúng sanh ở trong đó tất cả đều thấy rõ. Do chưa đăng thiên nhàn rừng nhung nhàn để lại nửa tượng tên thân, đều người thiện nam tử thiện nữ nhân to trì kinh này, hoàng đồng hoàng tùng hoàng biên chém hoàng dài nói đằng 1200 tỷ nhị công đức. Nhưng đại tâm tên đó nghe găm cõi tam thiên đại thiên giới, đến địa ngục ca tỳ, trên đến trời hữu đảnh. Trong ngoài càng thứ lợi lại dòng tiếng voi tiếng cha tiếng trâu tiếng gong la tiếng buồn than tiếng ngốc tiếng trống tiếng chuông, tiếng linh tiếng người tiếng nói tiếng trai tiếng gai tiếng đồng tử tiếng đồng nữ tiếng phá tiếng vi báo tiếng khổ tiếng vui tiếng phàm phu tiếng thần nhân tiếng đáng ưa, tiếng chẳng đáng ưa tiếng trời tiếng rồng tiếng già choa tiếng can thản ba tiếng tu la tiếng ca lâu la tiếng gần la tiếng ma hầu la già tiếng tiếng gió tiếng địa ngục, tiếng rồng rong tiếng quỷ tiếng tỳ kheo ni tiếng thần văn tiếng minh chi văn tiếng Bồ Tát tiếng Phật nói tam đo trong cõi tam thiên đại thiên, tất cả trong ngoài có các thứ tiếng dầu chứa thằng thiên dị. Nhưng tai tâm thường thân tình của cha mẹ sinh thảy đều nghe biên phân biệt các thứ tiếng tâm như thế mà chẳng nhị
tại cha mẹ sinh ra trong rừng cộng đồng cho chúng tai thường này nghe cả tiếng còi tám thêm tiếng voi ngựa râu da tiếng trùng linh loa cổ tiếng cầm răng gông ngào tiếng ống tiêu ông để tiếng ca ngái thân tình nghe đó mà chẳng mong tiếng vô rô dòng người nghe đều yêu rõ thằng lại nghe tiếng cao trời tiếng ca rất nhiễm màu và nghe tiếng trái ca tiếng đồng từ đồng ngữ trong núi rong ngang hiểm tiếng ca lăng tân gia cộng bằng các chim tay đều nghe tiếng của nó tiếng hồng càng đau đớn càng thứ tiếng đồng hồ ngã quỳ đòi gắn bưng tiếng tìm cầu uống ăn càng hàng hà tú la ở nơi bên biển lớn cùng lúc nhau nói năng vang ra tiếng tâm lớn như thế người nói pháp anh trùng ở trong tay giá nghe càng tiếng đó mà chẳng nhĩ căn trong cõi đường mười phương cầm thủ kêu hối nhau người nói kín pháp hoang ở đây đều nghe đó đến càng trời phạm tiếng quang ngâm cùng biển tình nhân đến trời gần tiếng tâm của kia nói bám rừng ở nơi đây thầy đều đằng nghe đó tất cả chúng thì khéo và càng thì khéo ni hoàng đồng tùng kinh điển hoặc vì người càng nói và sư ở nơi đây thầy đều đằng nghe đó lại có càng Bồ Tát đồng tùng nơi kinh và hoặc vì người càng nói tròn tâm dài nghĩa kinh càng tiếng tâm như thế thầy đều đằng nghe đó càng Phật tận đại thần giáo hóa hàng chúng sanh ở trong các đại hội nhân nói bao nhiêu mọi người đi pháp hóa này thầy đều đằng nghe đó gọi tâm thiên đại thiên càng thiện tâm trong hay ngoài dưới đến ngục ngã đi trên đến trời hữu đền dầu nghe các nghe tiếng tâm kia mà chẳng thứ gì căn vì tại kia rằng là điều ngay phân biệt biết người trì kinh pháp hóa giáo chưa đẳng thiện gì dùng tài dẫn ra không thương đà như thế lại nửa tưởng tin tận nếu có thiện nam tự thiện nữ nhân họ trì kinh này vang đồng hoàng dài nói vang biên giác tròn nên tạm trong tỷ công đức dùng tỷ cảnh tân tình đó nghe găm cõi tam thiên tiến trên dưới trong ngoài các thứ mùi bóng tô bắn mùi bóng gia đề mùi bóng mát lời mùi bóng diêm bạt mùi bóng ba la mùi bóng rán đỏ mùi bóng rán chân mùi bóng rán trắng mùi cây cỏ bông mùi cây cỏ trái mùi chiên đan mùi trầm tùy mùi đá ma la bạt mùi đá già la đến 100.000 tử hóa lộn hoặc là bột hoặc là viên hoặc là hướng cho người trì cái này ở trong đây đều có thể phân biệt và lại ra viên mùi giống rắn mùi vai mùi ngựa mùi dê trâu vân vân mùi trai mùi gái mùi đồng tử mùi đồng nữ và mùi cỏ cây lúng rừng hoặc gần hoặc già bao nhiêu thứ mùi cỏ ra đều đặng nghe rõ biết chẳng lầm người trì kinh này giàu ở nơi đây cũng nghe mùi trên càng cõi trời mùi cây ba lời chân đa la cây câu bị đa ra cùng nghe mùi bông màn đa la bông đa la bông màn thu ra bằng này màn thu ra với cổ chiến đàn trầm thủy càng tự hương bốn mùi càng hoa đàn càng tự hương trời như để hòa hiểu thoáng ra mùi thơm đều nghe biết lại nghe mũi nói thân qua vì trời mùi của tinh tế hoàn nhân lung ở trên tăng điện năm bọn dùng vui chơi hoặc mùi lung ở trên gieo pháp đường áp vì trời vì các trời đáo lời nói pháp hoặc mùi lung giáo chơi trong vườn cũng mùi nơi thân qua càng vì trời nam nữ kháng đại đều sang nghe biết choai vẫn như để nhân tên trời phạm thế đến mùi nơi thân của các vị trời hữu đấng cùng đều nghe về ăn và nghe mùi hương của các vị trời tổn và mùi thân văn mùi bích chi Phật mùi Bồ Tát mùi nơi thân càng tư Phật cũng đều chả nghe biết chỗ của ở đó nhờ nghe đến nghe những nơi thì cảnh không mơ không sai nếu muốn phân biệt vì người càng nói ghi nhớ không lầm lúc đó đứng thế tôn muốn tuyên lại nghĩa trên mà nói người ta với thân tình ở trong thế này bằng vận tơ vắng ngôi ngang đều nghe biết tu bản na giả đề đà ma la trên đàn trầm thủy và mùi quê mùi ngang tự bóng trai và biết mùi
Đại thế truyền luân vương tiểu truyền luân và con đây tôi gắng cung nhân nghe mùi biển chỗ nào trong bầu đèo nơi thân cùng tàng bảo trong thân bầu nơi qua luân vương nghe ơn biến chỗ nào mọi người biết mọi người đủ kiếm thân. Ý vong và chuỗi ngon căng tư hương cho thân nghe mùi biển thân kia căng trời hoàng đi ngồi vào chơi qua thân biển người trì phá hoa này nghe mùi đều biết rằng cả cây bóng trai hột và mùi thơm dấu tô người trì kinh ở tay theo bên ở chỗ nào căng núi chỗ sâu hiểm cây trên tàn ở hoa chúng sân ở trong đó nghe mùi đều biết rằng mùi thiết vi biến lớn. Càng dùng sân rộng thân người tri kinh nghe mùi đều biển to ở đâu trái gài tu la và quyền thuần của chung luôn định cái vào chơi nghe ưng đều biết đăng đông trọng chỗ hiểm trở và sự tử voi hùng sỏi. Vào rừng trâu nương thầy ngài em viên chùa nếu có người ngạnh chưa rõ trái ấy gãi không cắn hoặc phí nhân nghe mùi đều biết thằng gió bị sức nghe mùi biết người mùi ngạnh chưa hành tàu ai em lần ăn mùi để con vương gió bị sức nghe mùi biết tao nếu trái gãi lòng nhẹ nhung ngô hận cùng biên ngôi tô hận các cục tàng trong đất vàng vào càng trấn bụi. Tô đông chỗ đứng chưa ngay mùi đều bên đứng căng tư chuỗi ngon bảo không ai bên gia bị nghe mùi biết bắt ra chỗ sản xuân ở đâu căng tư hóa trên trời màn ta màn tu sa cây ba lời chất đó. Nghe mùi đều bên đứng căng không đến trên trời thường trung trái căng hoa bảo trang nghiêng nghe vâng đều biết đường thẳng điện vườn rừng trời căng nha diệu bảo đường ở trong đó vui chơi nghe mùi đều biết được. Hàng trời vọng nghe vang lưng hưởng ngủ dùng lại qua đi ngồi nào nghe mùi đều biết được tiên tử bằng nghe phục hoa hương tốt trà nghĩa lúc quân gấp vào chơi nghe mùi đều biết được. Lần lừa lên như thế đến đến trời bám thế nhằm tiền cũng dân tiền nghe mùi đều biết được. Trời quang ấm biên tình nhân đến nơi ô thần mới sân phá lui trên ngai hương đều biển đường càng hàng thì cao dùng nơi vang thương tên tận vòng mùi vòng kinh hành pha độc cùng kính tiến hoặc ở dưới cây rừng. Chuyện rong mà ngồi tiền người trí kính nghe mùi ta bên ở tại đâu Bồ Tát chỉ bên trang ngôi thiền hoàng đông tung hoặc vì người nói bao nghe mùi đều biết được. Tôi nói dù thế tôi hỏi được mọi người cũng kính thương chung mà nói bao nghe mùi đều biên đường chung sanh ở trường Phật nghe kinh đều vui mừng đúng pháp mà tu hành nghe mùi đều biết. Dầu chưa thắng vô lo áo ranh thì Bồ Tát mà người trì kính tay trương thằng tượng mũi này lại nửa tượng tín thân đều có thiền nam tự thiền cùng thiền tự nhân trì kính này hoặc tâm hoặc tình. Hoàng giải nói vắng biết cha đằng 1200 thiền không thơ những món vắng tôn vắng dậu vắng ngon vắng giờ và các phần nắng chan ở trên lưỡi của người đó đều biến thành vị ngon như vị cam lô trên trời. Không món nào là dòng ngon nếu dùng điện ngân ở trong tay dùng nói và có chủ diện nói ra tiếng rau màu có thể vào tâm chúng đều làm cho vui mừng sướng thích. Lại càng mỹ thiên thơ theo nữ càng trời thinh vang nghe tiếng tâm tâm diệu này diện nói ngôn luận thư để thầy đều tiếng nghe và các hàng lông lông nữ già xoa nữ can tát bà nữ a tu la nữ. Ca lâu la nữ hình la nữ ma hậu la gia nữ vì để nghe ba mà đều đến gần cuối cùng giường và tỳ kheo ni ngô bà tăng ngô bà chỉ quân vương tự quân thần biến vương. Điều truyền luân vương đại dự truyền luân vương mai bao nghìn người con cũng quyên thuộc trong ngoài ngồi cung điện đồng điện nghe va vì Bồ Tát này kheo nói va nên hàng bà la môn cư sĩ nhân dân trong cái nước tròn đời theo hậu cung dường lại các thân văn. Mình chê văn Bồ Tát gắng năng văn đường ở đây người đó ở chỗ nào gắng năng vật đều xoay
lại có thể nói ra tiếng phá sâu màu ghi ta đừng nghe tôn vốn thêm lại nghĩa trên mà nói kể ra người ta lưới thân tình tròn không thọ vì dẫu người ta ăn uống chi đều biến thành cam lộ dùng tiếng này làm tình ở trong chúng nói vang năng các nhân dân dù dần dân lòng chúng sanh người nghe điều vui mừng bày đồ cũng dù ông tôn các đời rồng già xóa cùng mà tu la thầy đều dùng lòng cũng kinh mà ông đến nghe ba người nói kinh vang nó đều muốn dùng tiếng bao gam cùng hỏi tam thiên tùy nghi liền tưởng đến tài tiểu chuyện luân vương và nghìn con viên thuộc chắp tay lòng cung kính thường tình nghe thọ pháp vang trời rồng già xóa la ráp tỳ xả xa cùng dùng lòng vui mừng tường mưa đến không dường vào đến vương má vương tự tài đại tư tài can chung trời như thế thường nên cho người ta cam phần cùng đệ tử ngài người nói theo và thương nhớ giữ gìn cho hoàng lúc vì hiện thân lại nửa thường tin tân nếu có thiên nam tử cùng thiên tử nhân ta trì kinh này hoàng đồng vào tụng hoàng dài nói hoàng viên chết tầng 800 thân công đức tầng thân công thân thân tình như lưu ly rạch chúng sanh nữa thay vì thân ta trong rạch này chúng sanh trong gọi tam thiên thái thiên lúc sanh lúc chết trên dưới tốt châu sinh chỗ lần chỗ dự vân vân đều hiện rõ trong đó và nuôi đến về nuôi đại ân về nuôi di lâu nuôi đại di lâu ân vân các nuôi cùng chúng sanh ở trong đó đều hiện rõ trong thân dưới đến địa ngục a tỳ trên đến trời hữu đền vật không chúng sanh đều hiện rõ trong thân hoặc là thánh văn duyên giang Bồ Tát không chơi phần lại và đều hiện sang thường ở trong thân bây giờ đừng để tôn muốn tiếp lại nghĩa trên mà nói kể rằng nên huệ trì bạc qua thân thể đến thân tình nhớ lưu ly thần kia chúng sanh đều thể lại như gang răng sanh đều thấy gang răng thường Bồ Tát nơi tình thân thấy thân cả thân thấy cả vận trong đời chỉ riêng mình thấy rõ người càng không thấy được trong coi nương tam thiên thân cả càng chúng sanh trời người á tu la địa ngục quỷ rục sanh càng trong tướng như thể đều hiện rõ trong thân cung điện của các trời nhận đến trời hữu gần tôi tiến về dĩ lâu núi ma ha dĩ lâu các biển lớn nương thái đều hiện ở trong thân các phần cùng thân văn vật từ Bồ Tát Đại Hoàng riêng hoàng tài chúng nói và thải đều hiện dầu chưa tăng yếu thân vào thân rảnh càng lầu dùng thân tình thường thân cả hiện trong đó lại nửa thường tinh tấn sau ghê như lai diệt đồ nếu có người thiện nam tử cùng thiện nữ nhân đó đi cái này hoặc học hoặc cùng hoang giải nói hoặc kiến chết thời đằng 1200 mỹ công đức dùng ý căn thân tình tỏ nhận đến nghe một bài kể một câu ruốn đâu vô lượng vô biên nghĩa hiểu nghĩa đó rồi có thể diễn nói một câu một kể đến một tháng nhận đến đang càng nói ra tùy nghĩa thủ đều công thần tưởng chẳng trai nhau nếu nói kinh rất trong cái đời lời là trì thế nghề nghiệp nuôi sống vân vân đều thuần chân pháp sau đời ông ranh đang gọi tăng thiên đại thiên lòng nghi thường lòng đồng tăng lòng nghi luận thầy điều hiện đó dầu chưa tăng đi về vô lậu mà căn thân tình như thế người đã có suy nghĩ tin lượng nói năng chỉ thời đều là vật không có gì là chẳng chân thật cũng là lời trong kinh qua căn phần vừa trương nói bây giờ đừng để tôn muốn thiên lại nghiệp trên mà nói kể rằng vì người ta thân tình rằng lần không đủ nhau nhưng vì cảm đốn nơi và thường trung hạ nhận đến nghe một kể thông đạt nơi vô lượng nghĩa tử đề đông nói đông vào âm tháng 4 tháng liền năm trong ngoài của cõi này tất cả các chúng sinh hoặc trời rồng vàng cha cho quỷ thần thầy kia ở trong sáu đường nghi thường bảo nhau nhiều điều hưởng bao đi bám hoa đồng thời thầy đều biên vô số Phật 10 phương vâng tưởng đang nghe về ông dân nói vào điều ấy đều nghe ngay thọ trì suy gấm vô lượng nghĩa nói và cũng vô lượng sao trường chẳng quên lộn bởi thọ trì pháp và trọn biết càng phá tương theo nghĩa rõ thứ rồi nhân thường ở ngon như chỗ biển diện nói người ta có nói ra là văn của vấn năng vì dân nói vào này ở
trì kinh này an trụ bằng ngày hậu đường thân ngài ung sanh vui mừng mà men kinh này dùng nghìn buôn đất lời là rất hay khéo phân biệt mà nói pháp. Bởi trì kinh pháp hoa nam mô pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát, nam mô pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát, nam mô pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát. Xin mời quý vị lật và các bài sám ra, chúng ta tụng bài sám số 2. Đệ tử hôm nay quỳ trước điện chỉ tâm đảnh lễ đấng từ tôn. Ta bao phen sinh tơ dập dồn trôi lăn mãi trong vòng lục đạo. Thế tôn đã tin minh dạy bảo mà con còn đắm đuối mê say. Mắt nữa xem huyền cảnh hằng ngày, tai thính tiếng mật đường vua nịnh mùi quen người mùi thơm bất tình. Lưỡi về theo lâm truyền gay go, thân ham dùng gầm vóc xa xôi. Mơ tưởng bao la vũ trụ, bởi lùng dục lòng tham không đủ. Lâm cha mờ trí tuệ từ lâu, hôm nay con giác ngộ hồi đầu. Dinh ra môi phơi bay tỏ rõ, nguyện tôi ác từ nay lìa bỏ. Chuyện sau căn ra gọi lầm mê, trước đại sen thành kính hướng về. Tình tâm ý quy nghi tam bảo, Phật giới cấm chuyên trì chu đạo. Dứt tận cùng cội rễ vô minh, chỉ phạm vô tơ lớn ca tận. Để cầu đại giác từ bi gia hộ, nhờ bài chịu muôn ngàn gian khổ. Con dốc lòng vì đạo hy sinh, nương từ quang tình đến bảo thân. Đặng thơ giang giác tha viên mạn. Nam mô pháp hoa hồi thượng Phật Bồ Tát. Và đến thời kỳ không thể nói được, mới được có lúc Phật nói pháp hoa. Và đến thời kỳ không thể nói được, mới được có lúc nghe nói pháp hoa. Chúng con nương nhờ Phật pháp tăng lực, mới được trì tùng diệu pháp liên hoa. Chúng con nguyện đem tay công đức như vậy hồi hướng, cầu cho dịch bệnh mau chóng tiêu trừ, người người an vui hạnh phúc. Xin hồi hướng phước lần này về cho cha mẹ con thân bà con quyến thuộc, các bậc ân nhân trong cuộc đời này của đệ tử chúng con. Cầu cho ai nấy sống đời bình an tự tại. Nguyện cầu những vị quả vạn nương ánh sáng từ bi, Đức Phật tiêu diêu miền tự tại. Thác hóa chính đại sen nghiệp, giúp chọn ba đường làm bà con Phật pháp. Chúng con xin hồi hướng phước lần này về bao nhiêu hành tu túc trải oan khiên trong đời này, và vô lượng kiếp và đệ tử chúng con vô tình gây tạo. Nguyện bao nhiêu ác duyên thay đều tan biến, chuyển thành thiện. Tu tập cùng nhau theo lời Phật dạy. Chúng con nguyện cầu cho đệ tử trong đạo tràng này bao nhiêu tâm nguyện, ước nguyện trong cuộc đời tùy duyên thành tựu. An toàn mạnh khỏe vượt qua đại dịch Covid tang thương này. Kiếp đời đời du sinh về bất cứ nơi nào, vận nguyện kết duyên quyến thuộc Bồ Đề.
tu tập theo lời Phật dạy, lan tỏa đạo màu khắp cả muôn nơi, báo đền ơn Phật. Kính lạy Đức Thế Tôn, hôm nay trong đạo tràng này, đệ tử chúng con lại nguyện chính hồi hướng phước lần này, cầu an cho đạo hữu Nguyễn Hồng Phong, sinh năm Tân Dậu 1981, Thần Cân 41 tuổi, sống tại Long An, vừa phát hiện bị dương tính với virus COVID-19, hiện đang cách ly điều trị tại bệnh viện. Mong ơn Phật từ bi gia hộ, làm cho đạo hữu bệnh trường tiêu trừ, thân tâm thân tình vượt thoát đau thương, sớm ngày đoàn tù gia quyến. Lại nữa chúng con xin hồi hướng phước lần này, cầu siêu độ cụ bà Trần Thị Bé, sinh năm 1928, mất ngày 17 tháng 6 năm Tân Sửu. Lúc 11 giờ trưa, cụ bà là mẹ của Phật tử Huệ Pháp Liên Hoa, Pháp Dân Giác Hải Vân, cầu nguyện cụ bà nương nhờ công đức nhân duyên tam bảo đã gây tạo trong đời này và vô lượng kiếp, thác hóa vãng sinh, kiếp kiếp đời đời sinh chung làm Bồ Đề quyên thuộc cùng chư tăng, tu tập theo lời Phật dạy. Đệ tử chúng con nhất niệm khẩn thân hướng trong tam bảo chứng minh từ bi gia hộ, kính lạy kính diệu Pháp Liên Hoa ban kính dạy cho Bồ Tát và được chư Phật giữ gìn. Kính lạy tất cả Pháp bảo trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Kính lạy Đức Thích Ca Mâu Ni, Đức Phật giáo chủ Bổn Sư đã tuyên thuyết kinh Pháp Hoa. Kính lạy Tăng Di Lạc Tân Phần Đương Lai đã phát khởi kinh Pháp Hoa và tiếp dẫn người hành trì Pháp Hoa vãng sinh đấu xuất tịnh độ. Kính lạy Đức Phật đã bảo Nương Văn đã làm chứng cho kinh Pháp Hoa toàn là chân thật. Kính lạy tất cả Đức Phật trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Kính lạy Bồ Tát Văn Đồ Sư lời vị Pháp Sư Pháp Hoa. Kính lạy Bồ Tát Phổ Hiền vì khuyến khích Pháp Hoa. Kính lạy Bồ Tát Quan Âm vì đại sĩ toàn diện. Kính lạy tất cả tăng bảo là các vị Bồ Tát, các vị Thánh Tăng trong kinh Pháp Hoa, trong quốc độ này và trong 10 phương quốc độ. Nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày 6 thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Xin nguyện từ bi đường gia hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày 6 thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Nguyện xin tam bảo thương ủng hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày 6 thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Xin nguyện hộ pháp đường gia hộ, Nam mô Tiêu Tai Giang Kiết Tượng Bồ Tát, Nam mô Tiêu Tai Giang Kiết Tượng Bồ Tát.
Nam mô Tiêu Tai Giang Kiết Tường Bồ Tát Mang Tát Tiêu Tai Cát Tường Thân Chủ. Nam mô Tam Bản Nam Mâu Đà Nam Bản Ra Đề Ta Giả Ta Nằng Nằng Nam Địa Tai An Gương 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 Nghe Hằng Hằng Nhập Và Ra Bát Ra Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra Đề Răng Ra Răng Đi Răng Đi Tan ra Hình Đề Ca Tất Trì Về Tai Hàm Mô Tâm An Nam Mâu Đà Nam An Ra Đề Ta Giả Ta Nằng Nam Địa Tai An Gương Nghe Hằng Hằng Nhập Và Ra An Ra Nhập Và Ra Đề Răng Đi Tan Đề Can Đi Về Tai Hàm Mô Tâm An Nam Mâu Đà Nam An Ra Đề Ta Giả Ta An Địa Tai An Gương Hằng Hằng Nhập Và Ra An Ra Đề Răng Đi Tan Đề Ca Trì Duệ Ta Phàng Trí Tùng Kính Thâm Diệu Tạo Công Đức Vô Biên. Đệ tử xin hồi hướng cho chúng sinh mọi miền pháp môn xin nguyện học. Ơn nghĩa xin nguyện đến phiền não xin nguyện đoàn quả Phật chính chứng nên nguyện sinh về tịnh độ hóa nợ chứng vô sinh. Chư Văn và Bồ Tát là những bạn đồng hành nguyện dứt hết phiền não cho trí tuệ phát sinh. Cho tội chướng tiêu tan quả giác ngộ viên thần nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều trở thành Phật đạo. Con xin tương tựa Phật bậc phước trí viên thần cầu tất cả chúng sinh giác ngộ pháp tâm lần. Con xin tương tựa pháp nguồn tuệ giác từ bi cầu tất cả chúng sinh hiểu đạo tỏ nguồn tâm. Con xin tương tựa tăng đoàn thể sống an vui cầu tất cả chúng sinh hòa hợp thương mến nhau. Cầu tất cả chúng sinh không bị nhiễm Covid. Thưa đại chúng ta mới tụng xong phẩm 19 là phẩm Pháp Sư Công Đức, đã đến những cái công đức đặc biệt của cái vị Pháp Sư. Chúng ta có tụng phẩm 10 là phẩm Pháp Sư, nói về những phẩm chất, những yêu cầu để làm một người đi hoàng truyền chánh Pháp. Đó là cái người phải có được 3 cái đức tính. Đó là phải biết mặc áo Như Lai, ngồi tòa Như Lai, vào nhà Như Lai. Áo Như Lai là lòng nhu hòa nhẫn nhục, nhà Như Lai là tâm từ bi lớn. Áo Như Lai là tâm nhu hòa nhẫn nhục, và tòa Như Lai là cái trí tuệ vượt thoát mọi cái khái niệm hư vô. Đến phẩm 19 này thì lại có một cái phẩm riêng nói về công đức của Pháp Sư. Nói tóm tắt đấy, trong cái phẩm này nó nói như thế này: người nào mà tu tập cho giỏi rồi mà đi giới thiệu kinh pháp đạo hành
đạo đức trong cuộc đời thì công đức rất là lớn. Xin trước khi giảng tiếp thì xin ta khi đông người nhất này, đang còn hơn 365 người, xin thông báo nhân cái này. Đó là chương trình tu học của ngày mai của chúng ta. Ngày mai đó chúng ta sẽ lạy Ngũ Bất Dân, lạy suốt ngày, lạy từ sáng ngày mai đó. Theo chương trình thì mình sẽ thời 5 giờ sáng đó thì có thể chúng ta sẽ hoặc là ngồi thiền hoặc là sẽ tùng kinh sức mình Quan Âm. Bạn trợ lý, các bạn ban biên tập lưu ý thời 5 giờ sáng đó, thì một là ngồi thiền và hai là chúng ta sẽ tùng kinh sức mình Quan Âm. Rồi bắt đầu 9 giờ sáng chúng ta sẽ có thời lạy Phật, lại 150 lạy, 150 lạy. Sau đó lại 150 hoặc là thậm chí là 200, tùy vào cái sức khỏe cảm hứng lúc đó. Nếu lại 150 thì sau đó chúng ta sẽ đọc tùng cái phẩm Quan Âm ở trong kinh 4 môn Pháp Hoa, thấy không? Vì để sẵn đây là cái quyển kinh là Ngũ Bất Dân. Ai chưa có thì đã in về cái bản thầy gửi ha. Ngày mai thầy sẽ hành trì bản này. Nếu mà chúng ta lại 150 lại thì chúng ta sẽ tùng thêm cái phẩm Quan Âm ở trong 4 môn. Còn nếu mà chúng ta lại 200 thì chúng ta hồi hướng, đến chiều thì sẽ tùng. Buổi tối chúng ta sẽ hành trì chủ Đại Bi, bài biến chủ Đại Bi, sau đó sẽ tùng cái phẩm Quan Âm ở trong kinh 4 môn Pháp Hoa. Phần cuối chương trình là chúng ta sẽ chia sẻ Pháp Thoại. Cách lại là như thế này. Ở trong này là 500 danh hiệu này đó thì đều là nói về những cái hành nguyện của Bồ Tát Quan Âm. Cho nên đó, khi mà chúng con sướng, ví dụ câu đầu tiên Nam Mô Ta Bà Giáo Chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, thì chúng con sẽ hòa tiếng khấn và đại chúng sẽ cùng tùng Quán Thế Âm Bồ Tát. Ví dụ như vậy. Nam Mô Thuyết Tích Nhân Trình Thích Ca Mâu Ni Phật, Quán Thế Âm Bồ Tát. Cái câu đầu là chúng con sướng. Còn cái câu mà ở trong cái file cả vị in nó có cái chữ Quán Thế Âm Bồ Tát viết tắt đó, QTABT viết tắt đó, thì chúng ta sẽ cùng tùng lên theo tiếng khấn. Nam Mô Cổ Phật Thị Hiền Quan Thế Âm Bồ Tát. Tất cả là xuống. Ngày xưa khi chúng con đi hoằng pháp ở châu Âu đó, ở chùa Vĩnh Nghiêm ở Praha đó, sáng sớm nào cũng phải lại 100 lại, các cụ lại rất là siêng. Khuya nào nghề ngủ dậy sớm là mình lên là dần là các cụ họ hòa rất là hay. Dòng người ta đa phần là dòng Bắc người ta hòa và cái nào hay nó liếu lo, phải không? Tại chúng ngày mai chúng ta sẽ hành trì cho bản thân, cho gia đình, cho cộng đồng xã hội nha. Cố gắng để ai mà tin Ngũ Bất Dân á, thầy có ghim lên rồi mà mọi người tao về bà Phật tử gửi cho tao cho mấy chục quyển đây, nhưng mà giai đoạn dịch giả thì không gửi cho ai được. Ai ở Sài Gòn mà gần thì có thể xin được, mà nếu mà cần thì thầy chọn. Tin này nó phổ biến này. Rồi đó là chuyện ngày mai. Rồi ngày mai xong rồi nhá. Ngày mai chúng ta sẽ có một thời 9 giờ, một thời 2 giờ chiều, một thời 4 giờ chiều. Bây giờ trở lại về kinh Pháp Hoa, chúng ta vừa tùng. Lúc này chúng ta tùng và nói đến cái công đức, cái sự vi diệu, cái năng lực mà cái người Pháp sư Pháp Hoa có thể gặt hái được nhờ cái sự tu tập kinh Pháp. Nói cho nôm na dễ hiểu, ở trong đó nó mô tả dài dòng đó, là từ cái lục căn, từ 6 cái giác quan này, lục căn này, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân ý,
lục căn. Khi mà ta không tu thì nó là một lục căn, là nơi phát sinh ra tiếp xúc với lục trần, tạo thành vô vàn những khổ đau. Lục căn là 6 cái cửa sổ, mắt mở ra nhìn thấy sắc, đam mê chạy theo, đau khổ vì nó mất đi, giận hờn vì bị người khác cướp mất, thất vọng ê chề vì nó không còn là nó nữa. Tất cả những khổ đau mà ta được nghe Phật dạy, nào ái biệt ly, nào oán tắng hồi, tất cả nó đều do 6 căn này tiếp xúc với 6 trần và tạo nên vô số oan khiên. Mắt với sắc, tai với âm thanh, mũi với hương thơm, lưỡi với vị giác, với hương vị, và đồng nghĩa thứ hai là lời nói, ý, tâm với vàn, tất cả những suy nghĩ lăng xăng trong cuộc. Đến lúc này ta tùng cái bài sám đệ tử chúng con quỳ trước điện mà biết rằng từ vô thị kiếp đến nay đã gây bao nhiêu tội lỗi, bởi vì mắt thì ham nhìn gẫm, ham mắt ưa xem huyễn cảnh hàng ngày. Huyễn cảnh tức là những cái cảnh nó có thực. Mắt ưa xem huyễn cảnh hàng ngày, tai thì thích tiếng mật đường vua nịnh. Ai nói cái lời ngon ngọt bên lỗ tai đấy, chứ còn ai nói cái lời trung ngôn nghịch nhị là không ưa đâu. Tai thích tiếng mật đường vua nịnh, mùi thì quen ngửi mùi thơm bất tỉnh. Thế nào là mùi thơm bất tỉnh? Là mùi thịt nướng, là những cái mùi ăn nhầu, máu huyết hôi tanh, cái màu được đắp xây bởi sinh mạng của loài khác, gọi là mùi bất tỉnh. Lưỡi này dệt thêu lắm chuyện gay go, hòa tùng khẩu sắc, bần tùng khẩu nhập. Thân để ham dùng gấm vóc xa xô, ưa phải mặc cái đồ phải áo Việt tiến, phải lùa Hà Đông, để nó mơn trớn trong cái tấm thân này, ưa sự xúc chạm êm ái. Cho nên người tu khi nào phải mặc cái đồ gai thô, gọi là vải thô, áo bố, mặc những cái đó vô là nó cứ xót, nó cứ cứng. Thì cái tâm đam mê đắm chìm trong hưởng dục nó sẽ không có cơ hội được phát lên. Còn quý vị, một người tu mà tâm chưa gọi là chưa vững, đi đâu mà ta bố trí cho cái phòng khách sạn 5 sao ở đó mà ngủ lắm. Chúng con đã từng thấy cái phòng nó rộng kín hại lắm, mà nền cho đến ra chăn chiếu là nó mịn mà cảm giác sờ vào nó rớt nó muốn tuột, mà ngủ trong những cái không gian đó. Nên từ trường năng lượng thân tình nó bị ảnh hưởng rất là ghê gớm. Thân ưa dùng gấm vóc xa xôi, ý thì mơ tưởng bao la vũ trụ, phải không? Đó là lục căn. Mà trong bài Sám Pháp Hoa Hòa Thượng có viết là lục căn mà thân tình thì lục thông hiện bày, nhớ chưa? Lục căn thân tình, lục thông hiện bày, cầu xin Bồ Tát các ngài Pháp Hoa Kinh Phật tuyên bày muôn phương. Vì sao lục căn thân tình thì lục thông hiện bày? Ở đời này tội đồ hay ân hùng cũng là một. Phút trước nó đã bàn thắng vào để gỡ hòa cả nước, vợ hòa sung sướng, nó là ân hùng. Nhưng mà cuối giờ nó đã 11 mét trật ra ngoài làm đất nước thua thì nó là tội đồ. Ân hùng và tội đồ cũng cách nhau một gang tắc. Lục căn thân tình hay là lục thông, lục căn lục trần hay lục thông, nó cũng là một chỗ mà ra. Con mắt này, nếu con mắt này mà nhìn đời bằng con mắt của oán ghét sầu thương, nhìn đời bằng con mắt của bậc phàm phu, thì đó là con mắt của khổ não trần ái khổ lụy. Nhưng cũng con mắt này mà thay đổi cách nhìn thấy cuộc đời bằng đôi mắt thương, nhìn ai cũng thấy xót thương, nhìn ai cũng thấy hoan hỷ khi họ thành tựu được.
thì đó là con mắt của thần lực. Trong kinh nói rằng có 800 công đức của mắt, 1200 công đức của lỗ tai, 800 công đức của mũi, 1200 công đức. Cái số 800, 1200, 800, 1200 đó là cái số biểu tượng chỉ cho là rất nhiều. Vì sao mà phải 800 đến 1200 thì cái này chúng ta không biết, nhưng mà chúng ta biết là nó chỉ cho số lượng rất là nhiều. Và nói thẳng với quý vị rằng là một con người có con mắt gọi là thần lực, nhìn thấy được những điều người khác không nhìn thấy, đó là người có con mắt thương. Đừng có nghĩ thần thông của con mắt là phải nhìn xuyên áo xuyên quần người ta, cái đó không phải là quý báu. Nhìn được những nỗi khổ tâm đằng sau gương mặt đang cười kia, nhìn thấy được những lo toan đằng sau cái phần quà, cái phần cúng dường mà một người đạo hữu mang lên, gom góp lên gửi cúng cho thầy. Tay cầm cái phong bì họ cúng mà mắt phải thấy được cái nỗi vất vả nhọc nhằn họ chắt chiu, họ dần dùng bao nhiêu ngày mới có được cái này cúng cho mình. Đó là người có con mắt tuệ. Tương tự với lỗ tai ta chỉ biết nghe cái tiếng ca ngợi tung hô tán thưởng, ta không chịu nổi cái lời góp ý thẳng thắn gọi là phục xúc của những cái người trung tự hiền lương. Đó là một cái thiệt thòi. Người có tu thì đừng có sợ lời góp ý, thậm chí là lời chê bai. Còn lại những cái lời mơn trớn có cánh nghe ý thôi, không cần thiết. Cố gắng làm sao moi móc mà nghe cho được những cái góp ý của người ta thì mình mới tiến bộ. Xa hơn nữa, không chỉ là nghe cái tiếng khen hay là tiếng chê, mà ta nghe một cái tiếng nói, nghe một cái tiếng kêu đau thương, nghe một tiếng nhờ giúp đỡ của một người mà ta phải thấy lòng nhói đau. Ta thấy đằng sau cái tiếng kêu đó còn có cả một gia đình ở phía sau, ta cũng nghe được cái đó. Một người có lỗ tai vi diệu không phải là nghe được những cái tiếng gầm rú của động cơ của này nọ, không phải. Phải là người nghe được cả những điều người ta không nói, thấy được cả những điều người ta không sâu ra. Tương tự với mũi, với lưỡi, với thân, với ý đều như vậy. Người mà có tu tập, ở đây nói tu pháp hóa cho thành tựu thì dần dần lục căn sẽ thanh tịnh và lục thông theo đó mà hiện. Cho nên muốn tìm kiếm người có thần thông cũng đừng có chạy đi tìm đâu xa xôi trên núi sâu rừng thẳm. Chị Vũ Hồng Thu sáng mai lại ngồi bắt dân nghe không? Mai lại ngồi bắt. Đừng có đi tìm cái thần lực, thần thông biến hóa đâu trên núi sâu rừng thẳm, không cần đâu. Tìm ngay trong cuộc sống này. Một người đến gặp ta mà chửi mắng ta, nói xấu ta, chị mà xá ta trước đám đông, mà mặt ta vẫn tỉnh bơ à? Như vậy là có thần lực, người có lỗ tai thần thông. Nghe những cái tiếng nó, cái tiếng nói, tiếng chửi bới nó hình viên đàn, hình cái búa mà đi vào đến lỗ tai nó biến mất, nó hóa thành những cái sợi tơ trời, không giận, không buồn, không từ ái. Đó là người có thần lực của lỗ tai. Nhìn thấy được đi trao một cái hộp cơm cho một ông lão mà nhìn gương mặt lấm lét, ta hiểu là cụ ấy muốn xin thêm một hộp, nhưng mà không đủ. Mình dám để nói, con mắt không phải chỉ để nhìn phân biệt trắng xanh vàng đỏ đâu, mà phải nhìn cho ra được những thông điệp mà người ta không muốn nói. Mình hỏi cụ ơi, cụ có phải cụ muốn xin thêm một hộp, hai hộp gì không? Cụ xin thêm cho ai? Cụ sẽ nói run run là bà nằm ở nhà không ai chăm, một đứa cháu nữa
Cho nên nếu được thì thầy cho tôi xin thêm 2 hộ. Đó là người có con mắt tuệ, chứ không phải nhìn xuyên tường xuyên vách đâu. Đi về nhà hôm nay nhìn gương mặt của người chồng đi làm cả ngày về mà sao đăm chiêu. Ta có con mắt tuệ, ta phải thấy được cái nỗi lo lắng ưu sầu của chồng, và ta tìm cách để hỏi han vỗ về chia sẻ. Như vậy là người có con mắt tuệ. Tương tự với lỗ tai, tương tự với lỗ mũi, tương tự với cái lưỡi, tương tự với thân xúc chạm, tương tự với tâm ý suy nghĩ. Ai tu tập như thế, ai nỗ lực để thành tựu được những phẩm tính đó, thì đó chính là người đang có trong mình những phẩm tính của một vị Pháp Sư Pháp. Mà phẩm kế tiếp chúng ta sẽ tùng đó là cái vị Bồ Tát đầu tiên biểu hiện thân trong đời và thành tựu được những cái công đức của một người tu tập Pháp Hoa. Đó là Bồ Tát Thường Bất Khích, phẩm 20. Ngày mai thì chúng ta sẽ không tùng, và ngày mai chúng ta sẽ tùng trì chủ đề bi 7 biến hí. Sau đó mình sẽ tùng cái phẩm Quan Âm ở trong kinh 4 môn. Sau đó mình sướng lễ để lại đức Quan Âm. Ngày mốt thì chúng ta sẽ tùng tiếp phẩm 20 và chia sẻ phẩm Thường Bất Khích Bồ Tát. Xin cảm ơn đại chúng. Ở trong đạo tràng này thì có người em hay là người cháu của Ca Thi Nguyện, cháu của Ca Thi Nguyện là anh Nguyễn Hồng Phong đấy, lúc nãy mình phục Nguyễn, đi làm công nhân ở Long An ở vùng bị F0 và đã đưa vào bệnh viện để điều trị. Chúng ta cũng sẽ hưởng những năng lượng trong đức an lành này để cầu nguyện cho những người thân của chúng ta được bình an trong dịch bệnh. Ta cũng hồi hướng phước lên để cầu cho những người thân quả vàng của cả những người dù không thân ta mà quả vàng, thì cũng mong cho họ được nhẹ bước phiêu bổng. Vậy nhé, xin chào đại chúng. Bây giờ kết thúc mọi người nghỉ giải lao 25 phút rồi quay lại ngồi thiền. Tối mai thì vào lúc 19 giờ chúng ta sẽ cùng tham dự với lễ chương trình truyền hình trực tiếp từ Tổ đình Kim Tiên Huế. Hòa thượng và quý thầy ở Huế sẽ làm lễ hoa đăng, thắp đèn hoa đăng để dâng cúng vía kỷ niệm Đức Bồ Tát Quan Âm, để cầu nguyện cho thành phố Hồ Chí Minh và cả nước được bình an. Chương trình sẽ được phát sóng trên trang Tổ đình Kim Tiên, và trang Thích Quảng Thịnh của chúng ta sẽ tiếp sóng chương trình đó. Chúng ta sẽ tham dự và cầu nguyện vào lúc 19 giờ, tức là 19 giờ kém là đã bắt đầu. Chào đại chúng. Tây Phật trong